không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu rồi, em đã yêu rồi mà người ấy là ai? Là một người trai xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Thôi, hết rồi. Anh Chu sao? Anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Yêu nhau không bao giờ có tội, nhưng anh chỉ muốn nói em một điều mà bấy lâu nay nó mắc mãi trong tim. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời dắt yêu trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Thôi anh nói đây đâu yêu được gì, em đã buồn đã khổ vì ai già từ bao lâu rồi, cho người đơn này hôn ai. Đã từ lâu anh muốn nói điều quan trọng mà, nhưng dần ngậm câm theo ngày tháng đợi chờ. Anh muốn nói chơi một người nỗi đau sầu vì yêu. Cùng như anh em là kẻ ngoài trên phàm đi ngủ thấy mưa dội đắng chưa bao giờ biết sao. Sao bỗng dưng nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn áng mây trôi lòng cũng sắp sẽ buồn, lòng dục thương chợt nghe mềm yêu khi một lần đối diện với tình. Anh Chu Sang đã yêu và chỉ yêu mà đau khổ, thì chắc hẳn rằng anh đã hiểu được lòng em chợt bỏ yêu rồi đau tim có lúc hay tô mà môi hồng. Có phải em và người ấy đã nguyện thề hẹn ước? Người ta chẳng không tờ và Kẻ